có mấy người đây làm chứng. Không, làm chứng là tôi đánh anh á. Cái chú ở sành Hả? giữ chìa khóa đi. Giữ chìa khóa đi. Anh có quyền giữ chìa khóa. Anh phường kia phường đúng. Anh có quyền điện mà đâu cần phải kêu đâu thấy lên đường ra. Anh phường này hả? Tôi có đi đâu đâu, tôi làm người dân đúng không? Dân tôi chìa khóa đây. Tại sao anh? Chìa khóa ra làm gì? Tại vì nè. Hả? Có một số công an á, cũng như anh vậy đó. Thì sao? Giật chìa khóa tôi có giật không? anh không giật nhưng mà thấy không rõ ràng không? Cái gì? Tôi kêu anh xuất trình giấy tờ ra kiểm tra, anh kêu giao thông cái gì đây? Tôi nói theo luật, tôi chỉ là Anh biết luật gì? Anh nói tôi thôi. chỉ yêu cầu anh xuất trình cái thẻ là Tôi nói tôi các giao thông tôi có thẻ tuần tra, tôi không cần. thì anh không có, tôi nói anh đợi chút xíu để vợ tôi chạy về nhà đấy. Đợi cái gì? Tôi nói lên phường rồi đợi. Anh muốn cái gì? Tôi không phải một người. Hả? Đâu? Tôi Chứng minh ra. đúng không? Chứng minh đâu? Chứng minh ra. Nhà tôi gần đây, tôi nói anh đợi. Tôi biết nhà anh ở đâu mà tôi kiểm tra hiện thời. Nhưng mà Anh có biết nói anh là chưa có cái gì hết, là anh đã đánh tôi rồi. Tụi ai đụng má? Không có ai, không có ai hết, tại vì anh đánh tôi luôn. Thấy không nè? Thấy anh em thấy không? Không có ai làm gì hết, không ai nói sai gì hết. Mà phải đi, em thường nó làm cái động Tôi chìa khóa đây. nói vậy. Vợ cái gì? Tại sao? Bây giờ tôi nói anh là anh ra giấy tờ đúng không? Em trình đây. Bây giờ tôi mới là lại nhà. Bây giờ anh kiểm tra bây giờ. Tôi hỏi có hay không? Bây giờ Có hay không? để coi chú đó. Anh nói không có thì nói đi. Anh không Đi đến phường không? Đi đến phường. nóng này qua cả Tưởng không? đây là phụ nữ, đây là ông Bình. Nóng quá mình đó, khùng rồi đó. Hồi nãy giờ nè, Tôi nói chuyện đàng hoàng đâu. con đừng phải cái Nói chuyện với dân mà phải đồng chí là tôi hoặc đồng chí không có. hồi nãy Em đi gọi ra. Em biết cái lực cái lực có thể cái lực con ngành đàng hoàng là nói chuyện với dân mà phải nói nhẹ đồng chí hoặc là người cổ áo Tôi nói rồi. không nhưng mà nói chuyện với dân là đồng chí. đúng rồi, đúng là phải đúng rồi. Chửi Tôi không thấy đồng chí nè, hả? tôi không có chửi, tôi không có chửi nha. Em biết chứ đâu còn phải nói gì dân nói chuyện với mình không sao mình là gì dân mình là gì dân đúng rồi Nhưng mà tôi nói tôi không có chửi anh, tôi xác định một điều không bao giờ chưa bao giờ chửi anh. Anh chưa gì hết á, anh nắm cổ áo anh nắm cổ áo tôi á. Mình là ăn lương của dân á, mình là làm là ăn lương của dân á, em là người bạn em biết mình là ăn lương của dân rồi mình phải nói chuyện đồng hành của mình. Dạ. Không có chửi. Cái đó là Không chửi đâu. em biết cái đó Không có chửi ở đây có mấy điều cái người nào có pháp luật ở đây không thì không xét phải lại là xong rồi anh đánh tôi rõ ràng, anh nói đánh chuyện tôi phải đàng hoàng có dù dân chửi mình cũng phải nói chuyện đàng hoàng em Vậy biết đi lại. Ủa mà nó vậy đó. đó. Tôi không có chửi anh. Anh nắm cổ áo tôi, anh giật xuống đất nè. Quýnh lại giờ đó. Quýnh lại giờ. có người gửi xe Giữ xe ở đây. Mày muốn gì kêu người lại đi. Tôi kêu anh về phường. Dạ kêu người phường kêu người lại. Người ta có giấy tờ hoàng người ta về người ta lấy. anh kêu người có thẩm quyền lại đây lấy xe đi ra của người lấy từ khóa cho người ta. Bây giờ bà con ơi làm chứng giùm cho tôi nè. Bà con ơi, Đúng rồi. bà con làm chứng giùm cho tôi nè. Em nói là vậy anh đòi lấy từ khóa đúng không? Tôi không có chửi gì hết, tôi không có làm gì hết. Nắm cổ áo tôi giật xuống đây nè, đấm tôi 3 cái vô bụng. Chắc tôi không ra đây dắt xe đi được nhưng mà anh không có quyền lấy từ khóa cho người ta tại vì có nhiều cái Anh lấy, anh hỏi, anh lấy hỏi ai lấy ông có biết giờ mà ông nói tôi lấy anh nhiều còn quá hỏi vợ tôi á là có đưa chìa khóa cho anh hay không nữa. Anh đấm tôi 3 cái vô bụng nè. Bây giờ khoan. Bây giờ Ủa đi rồi sao? Nói đi rồi sao? Giờ bỏ đi chứ luôn là sao? Ủa đâu biết được đâu. anh Giờ đấm một tôi. người đi người ở lại đi. Anh chị ơi, anh đấm tôi 3 cái, anh nắm cổ áo giật tôi xuống ngay chỗ này. Sao anh có vấn đề gì? Ủa? Sao anh? Thì giờ nói chúng tôi đi kêu ông phường lại giải quyết được chưa? Ủa ai nói?
Được chưa? Không, em nói là Chứ giờ sao là chị gái này chị đi đứng luôn sao? Thì phải có một người ở lại chứ. xin lỗi chị, địa bàn chúng tôi ở đây. Ok vậy giờ anh muốn sao thì anh kêu người Địa bàn tới. chúng tôi ở đây. Thì giờ anh mới nói đàng hoàng chứ sao? Chị cứ đừng có đứng ngoài đường mà la lối sùm. Ủa la lối là sao? Giờ đâu ai là nói gì đâu anh. Ai nói gì? Dân người ta có quyền nói thôi. Anh. Thì đó, vậy giờ chúng tôi kêu Ủa phường giải quyết. có người sống là la lối vậy hả? Nè, nói chuyện cho đàng hoàng, xử sự. Lấy cho đàng hoàng, anh ấy ở đàng hoàng, đàng hoàng. Đàng hoàng hết, có gì? Mời công phường giải quyết. Đúng rồi, anh mời ngoài phường anh với đi. Đúng rồi. Anh nhắn của Không, mình chứng kiến, ông kia không quay thôi, đúng không? ở đây có bao nhiêu Ông kia lại quýnh kìa. Nè. Anh là người á, lấy tiền lương là từ dân chứ không phải là mấy anh đây này có ngày nào người anh nắm đúng rồi. anh chặt của áo em anh nắm trong khi em không có em thầy nè em không có chửi ổng ở đây cũng có mấy người thấy không có ai chửi gì hết trơn á nắm của em nắm cái bụng em ba cái giật em nằm xuống ở đây Rồi em biết em thấy rồi. Đó, anh này thấy nha, anh này thấy đúng không? đi xe ôm về lấy cái bóp lên bỏ nó đi Để xe đây. Anh ở đây anh có quyền giữ xe ở đây. Anh có quyền giữ xe ở đây anh giải quyết. rồi Anh có quyền giữ xe ở đây anh giải quyết. đâu cho lấy lẹ luôn chạy qua là lấy tờ xe lên đây nè không anh này công an quýnh người anh phải Anh ở đây tôi kêu ra. Được chưa? ủa mà bây giờ anh chạy bên dưới anh đâu anh tên gì anh xin lỗi địa bàn chúng tôi ở đây nè Nguyễn Dạ xin đồng chí tên gì? Đồng chí chứ gì đồng chí bỏ đi đúng không? Nè phía dưới xe nè. Nè.